truy tìm nữ hành khách Hải Phòng đi máy bay trốn kiểm soát virus corona. Sở Y tế Hải Phòng vừa có công văn gửi Giám đốc Công an thành phố đề nghị hợp tác truy tìm nữ hành khách trên chuyến bay VJ286 của Vietjet Air từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hải Phòng, hạ cánh lúc 14 giờ 30 phút chiều qua tại sân bay Cát Bi. Hành khách này là Cao Thị Thu Thủy, 38 tuổi, trú tại đường Nguyễn Công Trứ, quận Lê Chân, Hải Phòng. Người này đi cùng một người khác tên Tần. Lúc đang bay, chị Thủy có biểu hiện mệt, vã mồ hôi, không đo thân nhiệt. Tổ bay đã sơ cứu tại chỗ. Khi xuống sân bay, bất chấp đề nghị kiểm soát sức khỏe để loại trừ nguy cơ nhiễm virus corona, chị Thủy đã biến mất. Ngay sau đó, cảng hàng không sân bay Cát Bi đã báo cáo Sở Y tế và hãng bay để trích xuất danh tính hành khách trên. Theo đại diện tổ kiểm soát y tế tại cảng hàng không Cát Bi, gia đình chị Thủy đã hợp tác với cơ quan chức năng chiều tối qua để làm rõ sức khỏe của chị. Nhiều khả năng chị bị bệnh huyết áp, không sốt. Hôm qua, Sở Y tế Hải Phòng đã phát hiện 2 người đi trên chuyến bay này nghi viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Cả hai đang điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới, BV Hữu Nghị Việt Tiệp, Hoài Anh.